Đã bao giờ bạn lên mạng, gõ dòng chữ tải Photoshop full crack hay tò mò click vào một đường link tải GTA 6 miễn phí chưa? Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng từng ít nhất một lần bị cám dỗ bởi chữ free. Tại sao phải trả hàng triệu đồng cho một phần mềm bản quyền trong khi bạn có thể sở hữu nó chỉ với một cú click chuột? Thực sự như là một miếng format béo ngậy, hoàn toàn miễn phí dâng tận miệng. Thế nhưng bạn biết đấy, trên đời này làm gì có bữa ăn nào miễn phí đâu. Miếng format miễn phí duy nhất là miếng format nằm trên chiếc bẫy chuột. Và cái giá thực sự bạn phải trả cho những phần mềm crack này đôi khi đắt hơn bạn tưởng tượng rất nhiều. Chào mừng các bạn đến với phần phân tích chi tiết. Chuyện gì thực sự xảy ra bên trong hệ thống của bạn khi bạn rước một con ngựa gỗ thành Troy vào nhà đây nhỉ? Để hiểu tại sao bạn lại dễ dàng rơi vào bẫy, trước tiên chúng ta cần hiểu bản chất của crack hay Kagan là gì. Khi một nhà phát triển tạo ra phần mềm, họ bảo vệ chất xám của mình bằng một ổ khóa kỹ thuật số. Đó chính là hệ thống xác thực bản quyền. Lúc này, phần mềm của bạn hoàn toàn vô dụng nếu không có chìa khóa. Và đây là lúc crack xuất hiện. Crack thực chất là những đoạn mã được viết ra để can thiệp sâu vào tệp thực thi của hệ thống. Nó không mua chìa khóa cho bạn, mà nó dùng bạo lực kỹ thuật số để tấn công trực diện vào ổ khóa. Đoạn mã này tìm đến lõi xác thực, bẻ gãy hoàn toàn cơ chế bảo vệ và mở toang cánh cửa cho bạn. Và bạn sẽ được sử dụng một phần mềm trị giá hàng chục triệu đồng mà không tốn một xu. Nghe có vẻ như những hacker viết ra công cụ crack là những vị Robin Hood của thế giới, số phải không? Nhưng hãy dừng lại một nhịp. Viết ra một công cụ phá khóa phức tạp đòi hỏi cực kỳ nhiều thời gian và trình độ cao. Vậy, tại sao họ lại cất công làm điều đó rồi phân phát miễn phí cho bạn? Để làm gì cơ? Hãy quay ngược thời gian về năm 1184 trước công nguyên. Cuộc chiến thành Troy lúc bấy giờ đã đi vào bế tắc. Đội quân Hy Lạp dù hùng mạnh đến đâu cũng không thể xuyên thủng được bức tường thành kiên cố của người Troy. Và rồi, họ quyết định thay đổi chiến thuật. Họ ra vờ nhổ trại rút lui, để lại một con ngựa khổng lồ bằng gỗ như một món quà tạ lỗi gửi đến các vị thần. Người dân Troy, trong niềm hân hoan chiến thắng mù quáng, đã tự tay kéo bức tượng đó vào bên trong bức tường thành được bảo vệ nghiêm ngặt nhất của mình. Nhưng họ không ngờ rằng, khi màn đêm buông xuống, cánh cửa bí mật trên thân ngựa mở ra. Những chiến binh Hy Lạp tinh nhuệ nhất đã ẩn nấp bên trong từ lâu lặng lẽ chui ra, tàn sát lính gác và mở toang cổng thành cho đội quân bên ngoài tràn vào. Một đế chế hùng mạnh đã sụp đổ rúng động lịch sử, không phải vì kẻ thù của họ quá mạnh, mà vì chính họ đã tự tay mở cửa đón kẻ thù vào nhà. Và ngày nay, hơn 3.000 năm sau trên không gian mạng, lịch sử đang lặp lại một cách hoàn hảo. Trở lại thế kỷ 21 trên không gian mạng, bức tường thành kiên cố chính là hệ điều hành và các phần mềm diệt virus trên máy tính của bạn. Còn con ngựa gỗ khổng lồ, giờ đây nằm gọn trong một đường link tải xuống vô cùng hấp dẫn. Bạn tìm thấy một trang web chia sẻ phần mềm, mọi thứ trông cực kỳ chuyên nghiệp với những lời hứa hẹn như an toàn 100%, đã test thành công, tốc độ cao. Ở ngay chính giữa màn hình, một nút download now màu xanh chói lọi đang vẫy gọi. Nó được thiết kế hoàn hảo để đánh vào tâm lý muốn có ngay của bạn. Không một chút nghi ngờ, bạn di chuột đến và thực hiện cú click định mệnh. Thanh tiến trình tải xuống bắt đầu chạy. 10%, 50%, 100%. Bạn đang háo hức chờ đợi phần mềm miễn phí của mình, mà không hề hay biết rằng, giống như người dân thành Troy năm xưa, bạn vừa tự tay mở toang cánh cổng thành, rước món quà từ thần vào tận lõi hệ thống. Tệp tin đã tải xong. Khác với những bộ phim Hollywood, nơi các cuộc tấn công mạng thường đi kèm với những dòng code xanh, lá cây chạy loằng ngoằng hay màn hình chớp tắt liên tục, ở ngoài đời thực, mọi thứ diễn ra tĩnh lặng đến đáng sợ. Bạn mở tệp setup.exe, giao diện cài đặt hiện ra mượt mà, chuyên nghiệp không khác gì hàng chính hãng. Đột nhiên màn hình tối lại. Bảng cảnh báo User Account Control của Windows hiện lên, hỏi bạn có muốn cấp quyền quản trị viên cho phần mềm này không? Hãy nhớ kỹ nhé, đây chính là chốt chặn an ninh cuối cùng của hệ điều hành. Bạn liếc nhìn, thấy biểu tượng Photoshop quen thuộc, sự mất kiên nhẫn và ham muốn dùng đồ miễn phí lấn át mọi sự cảnh giác. Bạn di chuột và nhấn Yes. Ngay khoảnh khắc đó, bạn vừa tự tay trao chiếc chìa khóa vạn năng của toàn bộ hệ thống cho đối phương. Giao diện chạy xong, phần mềm mở lên hoàn hảo, đầy đủ tính năng. Bạn mỉm cười đắc ý vì nghĩ mình đã có một món hời, một lớp vỏ bọc quá hoàn hảo. Bạn vẫn đang say sưa tận hưởng phần mềm miễn phí trên màn hình. Mọi thứ có vẻ như quá hoàn hảo, nhưng hãy tạm dừng thời gian lại một chút nha. Chúng ta hãy cùng nhìn sâu xuống phía dưới lớp giao diện bóng bẩy kia, chiếu thẳng vào trái tim của hệ điều hành. Ở bên nổi, phần mềm của bạn đang chạy một cách hoàn toàn bình thường, nhưng ở phần chìm bên dưới, một cơn ác mộng kỹ thuật số đang âm thầm diễn ra. Tệp tin crack bạn vừa chạy không chỉ mở khóa phần mềm,
Nó lợi dụng quyền quản trị viên tối cao mà bạn vừa nhấn Yes ban nãy để rẽ nhánh, tự động sinh ra một tiến trình ngầm hoàn toàn tàng hình trước mắt bạn. Và từ chính tiến trình ngầm này, một gói mã độc, The Payload, nó được thả thẳng vào hệ thống. Quả bom nổ chậm đã được kích hoạt và cắm rễ vào máy tính của bạn đây. Đến đây, nhiều người sẽ nghĩ là thì nếu máy tính tôi có biểu hiện lạ, tôi chỉ cần khởi động lại là xong ngay mà. Nhưng tiếc là các hacker chuyên nghiệp từ lâu đã lường trước điều đó. Để tồn tại vĩnh viễn trong hệ thống của bạn, con ngựa gỗ này kích hoạt một cơ chế sống còn gọi là bám rễ. Bên trong lõi của Windows, có một khu vực đầu não gọi là Registry. Đó là nơi chứa danh sách các chương trình được phép gọi dậy mỗi khi máy tính bật lên. Quả bom mã độc không hề nằm im. Nó âm thầm luồn lách qua cấu trúc cây thư mục cực kỳ phức tạp này, dò dẫm tìm đến chính xác nhánh run, hoặc tự động tạo một tác vụ ngầm trong Task Scheduler. Và bạn biết gì không, nó thực sự cắm chặt rễ vào đó, khóa chặt vị trí của mình. Từ giây phút này trở đi, dù bạn có tắt máy khởi động lại hàng chục, hàng trăm lần, thì thứ thức dậy đầu tiên cùng hệ điều hành, trước cả khi bạn kịp nhìn thấy màn hình desktop của mình, chính là đoạn mã độc kia. Nó đã trở thành một phần của hệ thống rồi bạn ạ. Một khi đã bám rễ sâu vào hệ thống, nhiệm vụ đầu tiên và quan trọng nhất của ngựa gỗ Troy là gọi điện về nhà. Nó âm thầm mở ra một cổng hậu, hay còn gọi là backdoor. Nhưng tại sao phần mềm diệt virus hay tường lửa của bạn lại không phát hiện ra điều bất thường này nhỉ? Bởi vì Trojan hiện đại không dùng bạo lực để phá cửa. Nó ngụy trang lưu lượng mạng của mình giống hệt như cách bạn lướt web, xem phim hay tải dữ liệu bình thường. Nó lặng lẽ đào một đường hầm tàng hình, luồn lách qua mặt chiếc khiên bảo vệ của hệ điều hành một cách ngoạn mục. Ở đầu dây bên kia, kết nối này dẫn thẳng tới CNC Server, là máy chủ điều khiển và ra lệnh của hacker. Một đường dây liên lạc tàng hình đã được nối thông. Kể từ giây phút này, chiếc máy tính thân yêu của bạn không còn hoàn toàn thuộc về bạn nữa. Quả bom đã sẵn sàng nhận những mệnh lệnh đen tối nhất từ thế giới ngầm. Đến đây, nhiều người vẫn nghĩ rằng, thì cho là vậy đi, nhưng máy tính của tôi cùi bắp, có dữ liệu gì quan trọng đâu mà sợ hacker nhắm tới. Thực sự điều này không đúng đâu. Kẻ tấn công không quan tâm máy tính của bạn mạnh hay yếu làm gì đâu. Thứ chúng cần là danh tính số và tiền của bạn. Ngay khi backdoor được thiết lập, Trojan bắt đầu lùng sục mọi ngóc ngách trong hệ thống. Nó như một bóng ma lướt qua các trình duyệt web của bạn. Nó gom sạch mọi mật khẩu bạn đã lưu, nó trích xuất session cookie, là thứ giúp hacker đăng nhập thẳng vào Facebook, Gmail, hay thậm chí những dữ liệu nhạy cảm nhất dùng để truy cập ví tiền điện tử hay thông tin tài chính khác cũng bị quét sạch sành xanh. Và rồi, như một chiếc máy hút bụi khổng lồ, toàn bộ những tài sản số vô giá này bị cuốn phăng vào đường hầm tàng hình, gửi thẳng về máy chủ của kẻ tấn công. Mọi thứ diễn ra chỉ trong vài giây. Bạn không hề hay biết rằng mình vừa đánh mất toàn bộ danh tính số và tài sản quý giá khác của bạn, chỉ để đổi lấy một phần mềm miễn phí. Nhưng cơn ác mộng chưa dừng lại ở đó. Sau khi vất kiệt danh tính số và tài sản của bạn, con ngựa Troy bắt đầu thực hiện bước cuối cùng, tối đa hóa lợi nhuận cho hacker. Máy tính của bạn lúc này có thể phải đối mặt với một trong hai bản án. Bản án thứ nhất, nó bị tước đoạt quyền kiểm soát, biến thành một cỗ máy zombie vô tri. Nó tự động kết nối với hàng nghìn máy tính lây nhiễm khác để tạo thành một mạng lưới botnet khổng lồ. Từ đây, hacker sử dụng chính mạng Internet của bạn để đi tấn công đánh sập các hệ thống lớn. Bạn vô tình trở thành tòng phạm. Hoặc bản án thứ hai, thực sự bạn không muốn điều này diễn ra đâu. Màn hình của bạn rung bần bật và nhuốm một màu đỏ chết chóc. Giao diện ransomware tống tiền xuất hiện. Toàn bộ tài liệu hình ảnh kỷ niệm của bạn trong tích tắc đều bị khóa chặt bằng thuật toán mã hóa cấp độ quân sự. Một chiếc hộp sọ hiện lên cùng thông điệp lạnh lẽo. Dữ liệu của bạn đã bị mã hóa, hãy trả tiền chuộc bằng Bitcoin. Chắc hẳn lúc này bạn đang tự hỏi là ủa vậy, phần mềm diệt virus trên máy tôi sinh ra để làm cảnh à? Tại sao tôi bật Windows Defender mà vẫn bị dính mã độc? Câu trả lời nằm ở một kỹ thuật tàng hình của hacker là FUD, hay đầy đủ hơn là Fully Undetectable. Bạn thấy đấy, các phần mềm antivirus thường hoạt động giống như một anh bảo vệ đi tuần tra cầm theo một xấp lệnh truy nã. Chúng quét các tệp tin và đối chiếu nhận dạng với danh sách mã độc đã biết. Nếu hình ảnh trùng khớp, antivirus sẽ tiêu diệt nó ngay lập tức. Nhưng những con ngựa Troy ẩn trong phần mềm crack hiện đại không bao giờ giữ nguyên một hình dạng. Hacker sử dụng các kỹ thuật như obfuscation là làm rối mã nguồn, hoặc cryptors là bọc tệp tin bằng nhiều lớp mã hóa. Mỗi khi ánh đèn pin của antivirus quét qua, đoạn mã độc này lại tự động biến hình. Nó thay đổi cấu trúc bên ngoài để trông giống hệt như một tệp tin hệ thống vô hại, mặc dù phần lõi bên trong vẫn chứa đầy chất độc. Kết quả là antivirus lướt qua, thấy mọi thứ bình thường và bỏ đi.
để mặc cho quả bom nổ chậm tự do hoạt động ngay sau lưng mình. Cách duy nhất để chiến thắng một con ngựa Troy không phải là cố gắng chiến đấu khi nó đã lọt vào trong thành, mà là đừng bao giờ mở cổng rước nó vào nhà. Để bảo vệ toàn vẹn tài sản và danh tính số của bạn, hãy thiết lập ngay 3 nguyên tắc thép sau đây nha. Thứ nhất, bạn hãy từ bỏ tư duy xài đồ crack. Nếu không có khả năng tài chính để mua phần mềm bản quyền, hãy tìm kiếm các giải pháp mã nguồn mở hoặc các phần mềm thay thế miễn phí. Chúng an toàn hơn, minh bạch và hoàn toàn hợp pháp. Thứ hai, bạn tuyệt đối đừng bao giờ tắt phần mềm diệt virus. Bạn sẽ thường xuyên thấy các trang web tải game hay phần mềm bẻ khóa yêu cầu bạn phải tạm tắt Windows Defender trước khi cài đặt. Đừng làm vậy nha. Đó chính là hành động tự tay tước vũ khí của lính gác để mời kẻ trộm vào nhà đấy. Và cuối cùng là bạn hãy tập thói quen kiểm tra trước khi click. Nếu buộc phải tải một tệp tin đáng ngờ, hãy đưa nó lên các nền tảng quét mã độc toàn cầu như Virus Total. Tại đây, tệp tin của bạn sẽ được soi chiếu bởi hơn 70 engine diệt virus hàng đầu thế giới cùng một lúc. Đừng để một phút bốc đồng, đánh đổi bằng toàn bộ các dữ liệu số quý giá của bạn. Tóm lại, trong thế giới số đầy rẫy những cạm bẫy, sự cảnh giác chính là vũ khí mạnh mẽ nhất mà bạn có. Bạn hãy nhớ rằng nha, một phần mềm bẻ khóa miễn phí có thể không tốn tiền mặt, nhưng nó có thể lấy đi danh tính số, tài sản tài chính và cả sự riêng tư của bạn. Đừng bao giờ đánh đổi sự an toàn của bản thân chỉ vì một món hời nhất thời. Hy vọng video này đã giúp bạn hiểu rõ hơn về bản chất của Trojan và cách bảo vệ mình trên không gian mạng. Nếu thấy thông tin này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho bạn bè và người thân để cùng nhau xây dựng một cộng đồng Internet an toàn hơn nha. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Đừng quên nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học chuyên sâu về thuật toán và công nghệ tiếp theo trên kênh Học Giải Thuật cùng HPN nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tới.